Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ chia sẻ với các bạn một khái niệm quan trọng trong software design pattern, đó là về dependency injection. Dependency injection đó là gì? Nó giải quyết những vấn đề gì? Và làm thế nào để chúng ta hiện thực dependency injection trong các ứng dụng của mình? Hãy cùng mình tìm hiểu trong video này các bạn nhé. Đầu tiên mình sẽ nói về khái niệm dependency. Thì khái niệm dependency nó nôm na nó là một cái object khác mà cái class của các bạn cần nó để mà hoạt động được. Ví dụ như mình có một cái class là drawing, và class drawing này nó đang sử dụng một cái class khác là circle để vẽ hình tròn. Nó có một cái phương thức draw và nó in ra dùm chữ là drawing circle. Như các bạn thấy, mình trong cái class drawing này mình đang khởi tạo đối tượng của class circle ngay trong cái constructor của class drawing luôn. Điều này nó nảy sinh một số cái vấn đề. Thứ nhất là hai cái class circle và drawing nó đang phụ thuộc chặt chẽ vào nhau. Bất kỳ một cái thay đổi nào của class circle nó có thể ảnh hưởng đến cái class drawing. Cái vấn đề thứ hai là ví dụ trong tương lai thay vì mình vẽ hình tròn thì bây giờ mình muốn vẽ là hình tam giác. Ví dụ để mình tạo mới một cái class cho bạn để làm ví dụ cho các bạn dễ hiểu. Ví dụ như mình trong tương lai mình có một cái class là triangle, và trong cái class triangle này mình cũng có một cái phương thức là draw để nó vẽ tam giác, và mình muốn thay vì vẽ hình tròn như trước thì mình muốn vẽ tam giác. Thì để làm được điều này thì chúng ta phải modify cái class drawing để thay thế cái class circle bằng class triangle. Đó. Cái vấn đề thứ ba là với cái viết này thì nó sẽ rất là khó khăn để chúng ta có thể viết test, tại vì chúng ta không thể test independent hai cái class drawing và circle được, vì nó đang có mối liên hệ chặt chẽ với nhau. Để giải quyết những cái vấn đề trên thì chúng ta có thể sử dụng khái niệm dependency injection. Nói nôm na về khái niệm ý tưởng của cái khái niệm dependency injection, đó là cái class của các bạn nó không phụ thuộc vào những cái class khác, và những cái class khác cũng vậy. Class của các bạn nó sẽ gọi class khác khi cần, và những cái class khác cũng vậy. Với dependency injection thì chúng ta sẽ lấy dependency ở bên ngoài, chúng ta không có khởi tạo ở bên trong cái class như mình làm ở trong cái ví dụ này. Thứ hai là nó sẽ không có bị phụ thuộc chặt chẽ vào nhau. Chúng ta sẽ dễ dàng thay đổi và modify, và chúng ta cũng có thể dễ dàng viết unit test cho các class trong ứng dụng của mình. Để apply dependency injection trong cái ví dụ này thì thứ nhất là chúng ta sẽ không có sử dụng khởi tạo trực tiếp cái đối tượng của class circle ở trong cái class drawing. Cái thứ hai là thay vì chúng ta sử dụng inject một cái class vào trong class drawing, chúng ta sẽ inject một cái interface. Ví dụ như mình đặt nó là interface shape, và mình có một cái và mình định nghĩa một cái phương thức là raw. Thì trong cái interface và mình sẽ sửa cái class circle để nó implement cái interface là shape, và class triangle nó cũng implement cái interface là shape luôn. Thì trong lúc này thì trong cái class drawing mình sẽ inject cái đối tượng của cái class shape thay vì class circle như này, và mình
mình sẽ inject nó từ cái đối tượng của class shape từ bên ngoài vào, mình không có khởi tạo nó như cách cũ. Thì lúc này chúng ta sẽ sử dụng cái class shape để chúng ta draw. Và lúc này tùy theo nhu cầu của các bạn, lúc này ví dụ như các bạn muốn muốn draw cái circle thì các bạn có thể khởi tạo cái đối tượng của cái class shape là circle, và chúng ta chỉ truyền cái shape vào. Lúc này thì implementation của cái shape này là circle nên nó sẽ vẽ ra hình tròn. Nhưng mà nếu mà các bạn trong tương lai các bạn muốn đổ qua vẽ tam giác thì các bạn có thể thay cái implementation của nó là triangle và chạy lại. Lúc này thì nó sẽ vẽ là tam giác. Các bạn không cái class raw này nó chúng ta có thể dễ dàng thay đổi cái implementation và mà chúng ta không cần phải change code nhiều. Đó là cái ý tưởng của cái dependency injection. Chúng ta khởi tạo các cái đối tượng ở bên ngoài, và khi một class nào cần thì chúng ta sẽ inject cái class dependency đó vào để cho class chính nó sử dụng. Đó. Như vậy là trong cái video này mình đã giới thiệu với các bạn một số cái điểm về dependency injection. Hy vọng các bạn đã nắm một phần nào đó và có thể sử dụng nó trong các cái ứng dụng của mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn.